các bạn vừa nghe ca khúc Như Đã Dấu Yêu, sáng tác của nhạc sĩ Đức Huy do ca sĩ Triệu Trang thể hiện. Một lần nữa xin cảm ơn ca sĩ Triệu Trang đã đến phòng thu trực tiếp VV1 và mang đến những chia sẻ thú vị vừa rồi.